For the sake of the sustainment of all living beings, please turn, Lord, before thy will, to teach us how to be suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize onward. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 1,000 million eons, is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the bless someone's true and actual meaning. O Shan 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 Wei Jiao Fa Lai Xian Wan Jian An Sao Yi Wo Jin Jian Wen De Shou Qu Yan Jie Ru Lai Chen Shi Yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, all Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Lưu Trụ, Sư Phụ Sang, Cơ Vị Bhikshunis, Cơ Vị Sang Sư Sư, Tổ Phật. Okay, today is the 1st of October 2011 in Rosalie, California. We're lecturing on the Vajra Paramita Sutra on slide 15, tấm 15. Jimmy is here. Very good. Now we have Chinese translation. Very good. Prajna is transcendental wisdom. Bát nhã là trí huệ xuất thế. It's important we need to plant the seeds to be able to develop our transcendental wisdom. Chúng ta phải trồng cái chủng tử để mà khai mở cái trí huệ bát nhã. Okay. What is his wisdom? What is his prajna wisdom? Cái trí huệ bát nhã là gì? This is the wisdom that enables you to put an end to all your suffering. Trí huệ bát nhã là cái trí huệ mà cho phép quý vị liễu khổ and attain bliss, và đắc lạc. The bliss you experience when you experience this practical wisdom, when you certify this practical wisdom, is incredible. Cái lạc mà khi quý vị đạt được, quý vị thông đạt được, khi mở được, khai mở, chứng nhận được cái trí huệ bát nhã này, nó tuyệt vời. Okay. So last week we started to explain to you literary prajna and contemplative prajna. This morning we took the time to explain to you in a Dharma lecture in the morning for an hour and a half. We explained to you
the process behind this contemplative prasna. Buổi sáng này, that's why we need to refer you to the lecture this morning to get more out of this add to this different lecture. Thành cái buổi sáng này mình phải biên xuống rồi mình cộng thêm vào cái phần này để cho buổi sáng này cũng là cái phần của bài giảng chiều này luôn, là cái phương pháp để mở được cái quán chiếu bát nhã. So this morning we documented, we showed you one way, one very effective way to achieve your contemplative prajna wisdom. Okay? What is this ultimately? So this afternoon, my objective is to explain to you what are these three things. Mình nói cho rõ ràng, chiều nay mình nói cho rõ ràng là ba cái loại trí huệ bát nhã, quán với là thực tướng là sao. The prajna, literary prajna here that we ultimately trying to help you understand is called true emptiness. Cái trí huệ bát nhã mà chúng tôi muốn quý vị khai mở ra, rốt ráo nhất là cái trí huệ cho quý vị biết là cái tên của nó gọi là chân không. Okay. By hearing the word true emptiness, you already planted the seeds to be able to understand down the road. Thì nghe về cái quan niệm, khái niệm chân không này là quý vị lập tức trồng cái chủng tử để mà sau này có cơ hội để mà hiểu được chân không, để thực hành được đạt chứng đắc được cái trí huệ. Today, okay. So this true emptiness here is something that basically says that there's something called true emptiness, which basically is nothing there. Cái chân không nghĩa là gì? Chân không là như cái tên nó nói, chân không có nghĩa là không có gì đó hết. Okay. So what is this true emptiness? This true emptiness basically is nothing whatsoever. Cái chân không nghĩa là sao? Nó hoàn toàn không có một cái gì hết. Including a way to describe it. Cái chân không nó không có gì hết. Ngay trong cái chân không đó không có cách nào để mình diễn tả cái chân không cho quý vị thấy. It's impossible to describe true emptiness to you. Không cách nào mô tả được cái chân không là cái gì hết. No one can. Không ai diễn tả được hết. Including the Buddhas. Đức Phật cũng giảng cái gì cũng được nữa. True emptiness is experienced, as I started explaining last week. Tuần trước mình giảng, bắt đầu mình giảng sơ đó. Cái huệ muốn thấy được cái chân không này là quý vị phải tỉ hội chứ không thể nào mà diễn tả được. So this true emptiness has to be experienced. It cannot be described. Cái chân không này phải thể hội cái thân mình và cái tâm mình phải thấy cái đó, chứ không thể nào diễn tả được. When you see it, you recognize. I can guarantee you that. Khi quý vị mà thấy được cái chân không ấy, quý vị sẽ nhận ra được cái nào là chân không. If you don't see it, that's when you try to describe it. Cái người mà không thấy chân không mới là cố gắng diễn tả cho quý vị nghe chân không. You can say imagine it. Họ đang tưởng tượng. Còn khi người ta thấy chân không rồi, như Đức Phật á, Đức Phật không bao giờ cố gắng diễn tả, mô tả cái chân không là cái gì đó. The Buddha never tried to explain to us what true emptiness is like, because he understands, because he realized true emptiness. Tại vì ngài đã thấy được cái chân không, đã chứng đắc được chân không rồi. Okay. So it's something called true emptiness, with absolutely nothing there, and virtually is beyond description. Cái chân không là không có gì đó, mà cũng không thể nào mà mô tả được. That is called true emptiness. Okay. And
all of you, okay, are perfectly capable of certifying to that. Tất cả chúng ta đều có cái khả năng để mà chứng đắc được cái chân không này. Do not ever settle for less. Không bao giờ mình nghĩ là mình không đủ sức này. Mình có cái khả năng đó. And another piece of good news you got được. Eventually you will. Và tôi cam đoan trong tương lai quý vị sẽ chứng đắc cái chân không này. It's a matter of time. The idea here is the sooner the better. Như đều chứng đắc càng sớm thì nó càng tốt. The sooner you experience it, the happier, the truly the more truly you become. Then the sooner you can experience true happiness. Quý vị mà chứng đắc được cái chân không này càng sớm thì càng sớm thể hội được cái sự hạnh phúc chân thật là sao. For example, and these are not empty promises. Cái này phải tôi hứa suông quý vị đó. For example, in the process of cultivation, quý vị đang niệm Phật, okay? And you recite the Buddha's name until you reach something called first dhyana. Quý vị đang niệm Phật, xong thì đắc được một cái trạng thái đầu tiên gọi là trạng thái sơ thiền. Okay? You experience a kind of joy and bliss that you didn't experience before. Khi mà đắc vào sơ thiền, quý vị có một cái cảm giác sung sướng mà trước giờ chưa bao giờ có. Nó đặc biệt. Okay. And as your recitation samadhi increases, rồi khi công phu niệm Phật quý vị càng ngày nó càng tăng trưởng, you go to higher level of samadhi, quý vị nhập vào cái thiền định cao hơn nữa, thì then your bliss become increases. Thì cái hỷ lạc của quý vị nó tăng trưởng tiếp. So that continues all the way to something called true happiness. Và càng ngày càng tu, càng ngày càng tăng lên, thì càng ngày cái khói lạc này càng ngày nó càng nhiều hơn, cho tới khi cái nó tột đỉnh của nó gọi là chân không. The top of the bliss is called true happiness. Any questions? Ai thắc mắc gì không? No questions? That's it? You believe me? That's it? There's something wonderful called true emptiness. It's incredibly wonderful. And no one wants to know anything more about it. So you're so attached to your suffering, you don't care anymore, do you? You're no hurry. Quý vị khổ quen rồi, bây giờ không nghe nó sung sướng hơn nhiều, quý vị cũng không có màng cái nữa. You're so worried about going home and make money and go shopping. Cái gì thích rất thoải mái, rồi cái làm tiền xong đi shopping. Yes, Thomas. When you say true emptiness is nothing whatsoever, that kind of sounds to me like this notion, this Hinayana emptiness, which is kind of, nothingness, as opposed to the true emptiness, which is also a wonderful existence. Mm-hmm. How is the difference? How is the nothing whatsoever actually a wonderful existence? Yes. Okay. Let me continue, and I will address that a little bit later. Okay. Câu hỏi là cái chân không với là diệu hữu khác nhau kiểu nào, nó có liên quan với nhau. Và cái chân không nó có liên quan gì với cái không của bên dị thường. Okay. Yes. So does the nothing whatsoever include consciousness? There's no consciousness either? No consciousness. No. Well, then there's nothing. Then what's the point of doing it? What's the point of doing it? I don't get it. I really don't. It's like, going to be, okay, you're no longer going to exist. You're just nothing. That's nihilism, isn't it? No, not at all. It's not that. In that true emptiness is wonderful existence. Like you said, okay. So But there's no consciousness.
They both exist. This is a concept that the non-Buddhist people don't understand. Only the Buddhas and Bodhisattvas understand it. It's nothing there, but actually it's something there. It's something there, but actually it's nothing there. Okay, well, what is the something that's there? Something is you. If That's you have the no only consciousness, matters. You there, but actually you're empty. then you have no consciousness. You have consciousness and you have no consciousness actually. The consciousness you have is temporary. You cannot deny it. You can't deny it. It doesn't hurt when you pinch yourself. But the true emptiness is that even though it hurts, you look deeply, actually the hurt doesn't exist. Right. So you have the ability to destroy the hurt immediately. It's a dual existence at the same time. You can choose to believe that it hurts, and you can choose to believe that it doesn't hurt at the same time. Why is it? This is a concept. This is so Buddhist. Cái Phật giáo nó dễ sợ, nó sâu xa dễ sợ. Let me get to that a bit later. Okay. Let me do a progression because I'm trying to help you understand 1, 2, 3 here. Sure. In the context of this slide here. Nó hơi phức tạp để cho tôi thì giờ tôi giảng cái gì từ từ để nó xong. I will address most of your questions. If I don't, please remind me. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So in the progress, in your progression of understanding, okay, let's say it's using the reciting Buddha's name, cái vị niệm Phật. Okay. Do not think that you recite the Buddha's name, you don't have to worry about prajna. You recite Buddha's name, same process. You have to recite Buddha's name. You actually plant the seeds to unfold these 3 types of wisdoms here. Quý vị đừng nghĩ là cái tịnh độ không có trí huệ đâu. Tịnh độ cái việc niệm Phật đó, nó cũng thuộc về trồng cái nhân để mà phát triển 3 cái loại trí huệ này. Is that clear? Okay. I once again remind the Pure Land practitioner, don't think that I practice Pure Land. Don't explain to me about the Vajra Sutra because it has nothing to do with Pure Land. Pure Land is included in the Pure Land Dharma door. If you understand this, then it's easier for you to accomplish the Pure Land Dharma door. Đừng có nghĩ rằng là chúng tôi tu tịnh độ, chúng tôi chỉ niệm Phật thôi, tôi không cần nghe kinh Kim Cang này, tại kinh Kim Cang này nó không liên quan tới niệm Phật hết. Cái niệm Phật đó, khi mình muốn thành tựu pháp môn niệm Phật mà sớm hơn, thì cần hiểu cái bát nhã nó sẽ giúp cái vị phát triển công phu niệm Phật nó lẹ hơn. Is it clear? Any questions so far? And this is a misconception about Pure Land Buddhism nowadays. Cái này là cái sự hiểu lầm lớn lao về cái pháp môn tịnh độ ngày hôm nay. Họ chỉ nghĩ họ cần niệm Phật không? They all tell each other, recite the Buddha's name, recite the Buddha's name. I don't need to learn anything else. Chỉ cần niệm Phật, không cần học gì khác hết á. I don't need to do chant, I don't need to recite mantras, I don't need to understand sutras, I don't need to keep precepts, I don't need to do anything. I just recite the Buddha's name. They're so confused. Họ chỉ nói là họ cứ rủ nhau nói là niệm Phật chỉ cần niệm Phật, không cần thiền, không cần tụng chú, không cần lạy Phật, không cần tụng kinh, không cần gì hết. Thì nhất tâm niệm Phật thôi thì mới thành công được. Họ không hiểu rằng cái kinh Kim Cang, nghe kinh Kim Cang này sẽ giúp cho họ niệm Phật hay hơn. They don't realize that listening to the Vajra Sutra will help them recite the Buddha's name better. Any questions about that? Okay. So this morning I alluded to the fact that you recite the Buddha's name, ultimately you see Amitabha you're reciting is actually empty. And I was alluding to true emptiness right there. Hồi sáng tôi nói, phần giảng buổi Pháp khai thị buổi sáng, tôi nói là chúng tôi dạy cái vị niệm Phật. We teach you to recite the Buddha's name so that you ultimately see the Amitabha
is truly empty. Nhắc cái vị của sáng là giảm cái vị nghe là niệm Phật, mục tiêu chúng tôi dạy cái vị niệm Phật để cái vị thấy rằng á, cái chữ A Di Đà Phật đó nó là thật sự, nó là không. Okay? In order to get there, làm sao tới đó bây giờ? That's a promise. Tôi chỉ hứa cái vị như vậy thôi. Then we have to show you how to get there. Chúng tôi phải dạy cái vị làm sao mà tới đó. Okay? You get there by developing samadhi power. Quý vị tới đó bằng cách phát triển cái định lực quý vị. You can go slow, you can go fast. Phát triển định lực có thể làm chậm hoặc phát triển lẹ, tùy quý vị, tùy mỗi hoàn cảnh mỗi người khác nhau. Okay? But the objective is still you need to develop that samadhi power one way or the other before you can see the true emptiness. Cái cuối cùng quý vị phải phát triển định lực để mà thấy được đó. Any questions so far? Okay. So you recite Buddha's name, niệm Phật, thì tới được sơ thiền. You reach first dhyana and you reach second dhyana, xong quý vị đạt tới nhị thiền. Okay. And again, there are a lot of people who practice the Pure Land Dhamma door who says, why do you keep on bringing up chant concept? Có những người cứ than phiền, nói tại sao thầy dạy tịnh độ mà thầy toàn dạy về thiền không? Thầy cũng phải thiên về thiền. Do tìm nhấn từ với thiền không? I advocate chant and Pure Land parallel because I use the chant terminology to describe to you the process you must go through. The process you go through when you recite the Buddha's name. Chúng tôi chỉ dùng những cái danh từ của thiền bên thiền tông đó, để giúp quý vị hiểu những cái cảnh giới mà quý vị sẽ gặp, những cái cảnh giới quý vị sẽ đạt tới khi quý vị niệm Phật. Okay, so you recite the Buddha's name, you reach first dhyana, second dhyana, third dhyana, and so on and so on. And quý vị được huấn luyện để dạy cách phương pháp niệm Phật để mà phát triển những cái định lực đó. And the higher your samadhi level, cái định lực quý vị càng ngày càng cao, then the closer you are to see emptiness of yourself. Càng ngày nó càng lên cao thì quý vị cảm thấy là cái ngã quý vị nó càng nhỏ. The more liberated you become, càng ngày quý vị càng được giải thoát. The less suffering you experience, you have, quý vị bớt cái khổ. Okay? In fact, let me tell you something. The more, the higher samadhi power, the slower you age. Nói cái gì nghe? Cái trình độ quý vị càng cao, thì càng ngày quý vị cái già quý vị nó càng ngày nó càng chậm. For example, I look at Lan, for example, one of our students here. She came to us 2 years ago. How long ago was that, Lan? A year and a half. Okay. And you probably don't notice, but I know that she looks young. She appears to be a little bit younger than a year and a half. Như cô này, cô tu các cao sau 5 năm rưỡi, hơn năm rồi, gần 5 năm rưỡi rồi thì cô có trẻ rồi. Okay. Cultivation does pay off because actually it reverses the aging process. It's a fountain of youth. It slows down your rate of decay. Nó càng tu, càng luyện càng cao thì cái mình càng trẻ trung tự động. Okay. Now, as your samadhi power increases, your
self is more minimized. Càng ngày trình lực mình càng cao lên, trình độ mình cao lên, thì càng ngày ngã mình càng ngày nó càng bớt. That is the right direction. Cái đó là cái khuynh hướng đúng, mình đi đúng đường. For example, ví dụ, another example, ví dụ, another example of a young lady, có một một cô khác ở đây. I remember when she first came about a year ago. Được nhớ là trước khoảng đây một năm cái bà tới chùa, I was scared of her, tôi sợ bà, because she's so strong, she's so rigid, cứng rắn như vậy. She's so inflexible. And as I watch her make progress, sau khi tôi quan sát cái bà này tu hành, and I watch her make progress, thấy bà tiến bộ đều như vậy. And the more she progressed, and the more I noticed that she became less and less rigid, less and less inflexible, less and less demanding. Càng ngày cái càng tiến bộ, càng ngày càng thấy là bớt cứng áp, bớt đòi hỏi, bớt gắt gao. Okay, that's the right direction. Cái đó là hướng tốt luôn. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì không? Why do I bring it up? Tại sao làm gì? Nói làm cái gì? To tell you that the progression for you in your cultivation is that the self becomes more minimized. Cái khuynh hướng của tu hành càng ngày càng nhỏ, nó bớt lớn, càng ngày càng nhỏ, nó tiên cả, nó nhỏ hơn, to the point where it disappears, tới lúc mà nó hết luôn. Okay, that's when you understand. That's when you unfold contemplative practice. Khi mà thân ngã nó hết rồi, ngã nó biến mất rồi, lúc đó quý vị có cái mà gọi là quán chiếu nhắc nhở. Is it clear? Nghe rõ ràng không? You do not have this until you reach that state. Quý vị không có được quán chiếu bát nhã trừ khi quý vị thấy được ngã hay không. When I first read about contemplative prajna, I didn't understand what it meant. I thought it meant that you read the principles from literary prajna and then you put the two principles together and you make a connection that's called contemplative prajna. Thường người ta có sự hiểu lầm. Trước tôi đọc tôi hiểu lầm, tôi tưởng là văn bát nhã đọc phim đọc sách nghe vậy thôi. Còn quán chiếu là mình hiểu sự liên hệ giữa hai cái lý thuyết với nhau, nó liên quan với nhau, thì là đâu gọi là quán bát nhã. Cái đó là quán chiếu bát nhã để quý vị thấy cái không của ngã. Đó là một cái điều kiện của quán bát nhã. I want to make sure there's no possible confusion here. Nói cho quý vị rõ ràng, tôi không muốn cái gì có sự hiểu lầm nào hết. Cái văn huệ nó bảo, this is why it's called wisdom, bởi nó gọi là cái huệ. Cái huệ là thực sự mình có mà hiểu, người ta mới hiểu được. Wisdom is you understand something that most ordinary people cannot. That's why it's called a wisdom in Buddhism. Bởi vì cái huệ bên Phật giáo nó có cái đặc biệt là gì? Mình biết cái mà người thường không thể hiểu được đấy. In Buddhism, wisdom is a very special thing because once you have that Buddhist wisdom, you're able to do things that other people cannot. Khi quý vị mở được cái huệ này rồi, quý vị có thể làm những cái người khác làm không được không? Like not yell back at people when you yell at. Hẳn như là khi người ta mắng mình quý vị có thực sự có cái quán chiếu bát nhã, mình không có giận, mình không mắng lại.
That is wisdom. Đó gọi là trí huệ. Okay? Any question? Yes. Sorry, what is literary practice? Literary practice is basically the principle to hear. Something called enlightenment, something called true emptiness, something called the Four Noble Truths. Just principles. But it has to be the right principles. So there's nothing to do with emptiness or with wisdom. I mean, the literary practice. It is wisdom. Because you actually say, hey, by the way, there's something called true emptiness. Most people don't know about it. People think that the most important thing in life is make money and go and spend it, and then leave your money to your beloved dog. Okay? Cái gì hiểu như vậy, cái kia bác giả nó quan trọng là cái gì biết cái sự thật, người thường không biết. Người thường người ta chỉ lo đi làm tiền, ta lo đi ăn chơi, ta lo đi hưởng thụ. Người ta không biết rằng người ta không biết rằng có một cái gọi là cái giác ngộ, có một cái gọi là cái giải thoát, có cái gọi là cái thiệt sự là cái niết bàn. Okay? Có gọi là cái chân không. Người ta không biết. Believe me, it's a lot bigger than you think. You know, we give it to you as if, you know, it's no big deal, and then we give away our sutras for free and stuff like that. So you take this for granted. Actually, it's incredible. It takes a lot of blessings for you to be able to hear this. Hear something called true emptiness. Cái gì biết không? Ta cần phước thì nó cái gì nghe được cái này. Chúng tôi thầy giảng kinh, biên soạn kinh, giảng kinh, in kinh, rồi phát kinh miễn phí. Tại cái vị tưởng mấy cái này nó rẻ để sợ cái thảy không ai cần lấy. Thì ra cái vị không biết đó. Cái thật là cái vị cần rất nhiều phước mới thấy được cái kinh đó, nghe được cái chữ là tên là chân không. You know, you don't realize how much work is behind it. Cái vị không để ý đâu, không biết là cái sự khó nhọc mà để đem cái pháp tới cái vị. You have internet people who work and no one knows about, hào như cái bà đó, mà phải có những người làm giúp cái bà đó. Without them, the people who live far away from the temple have no way of accessing our Dharma. Không có hai cái mà cũng có những người ở xa xong ta biết cái pháp của mình. You know, by the way, I want to make sure you understand this, how much I appreciate this. Tôi cảm ơn cái gì vậy? I will bring it up tomorrow, but as part of my lecture tomorrow, Dharma talk tomorrow morning. You might want to tune in. But you don't realize how difficult it is, how much work it is to put into it, and you have to compete against erroneous information. Đã khó khăn, đã rất tốn nhiều thời giờ để mà soạn những cái bài, những cái pháp lý này để mà chia sẻ. Rồi xong rồi để lên cái bàn như vậy, họ đâu có ai biết, người thường đâu có biết sự phân biệt giữa cái chánh pháp với là pháp tầm bậy đó. So they look at us as the oddballs because everyone else is talking about love and affections. Chúng tôi là chuyên môn bị hiểu lầm, tại ai cũng coi thường mình, ai cũng tại vì những người khác còn nói đơn giản về all the other teachers are praising love. All most spiritual leaders are praising love and affection. Những cái người mà lãnh tụ tinh thần khác, lãnh đạo tinh thần khác đều thường đều ca ngợi tình yêu với tình thương. Biết không? Chúng tôi không. We tell you that love is basically empty, ultimately. Enjoy while you still can. Ultimately, you see that. Eventually, you see that today is a big deal. Eventually, you see it's empty as well. Cái gì có quyền hưởng vui chơi với cái tình thương, như vậy trong tương lai quý vị thấy tình thương nó là không. And that is a combination of both emptiness and wonderful existence right there. That's the beginning of that dual state where it is both there and ultimately you see there's nothing there either. Okay?
So, where was I? I was talking about something. Maybe one forgot it. Talking about hard work. You don't realize that even though we put a lot of effort, that we put it up and on the web, or we print it, we put a book on into the bookstore in the library, people cannot tell the difference between the literary prajna versus erroneous wisdom. Thức để cuốn sách như vậy trong cái thư viện, trong cái tiệm bán sách, thì cái người vào mua sách ta đâu có phân biệt được cái sự khác biệt giữa cái bát nhã, cái văn bát nhã với là những cái trí huệ về sai lầm khác. Okay. Most people would prefer to hear things that they like to hear. Người lớn, những người ta chỉ muốn nghe, người ta muốn nghe lời, người ta muốn nghe thôi, ta không chịu, ta không thích nghe những cái gì mà nó chói tai. They do not like to hear. They only trust people they know. Họ chỉ tin những cái người mà họ biết thôi. Am I right? You trust your friends more than you trust anyone else. Thì quý vị tin tưởng bạn bè cái gì hơn là người mà quý vị biết rõ ràng hơn là cái người khác. Okay, so you follow everyone, each other, and you praise these things that are erroneous, and theo nhau, dắt nhau mà đi vào con đường bị phiền não. Okay, not many people are willing to accept something called true emptiness. Rất ít người mà sẵn sàng chấp nhận cái lý thuyết là chân không. Questions or comments? Ai coi Kim Cang Mắt Thiền không? The truth of the matter is that today we talked about true emptiness. Thì thật là ngày hôm nay mình bàn về cái chân không. Today, present, there are about 16 people here. 17 if you count me, 18 you count Charlie as well. Charlie is a dog, by the way. How many people on the internet? On Skype? 0. No one on Skype. Okay? So, today we have 18 living beings who planted the seeds for practice wisdom. Ngày nay có 18 người trồng cái chủng tử bát nhã. Okay? I bet you, if I were to talk about love, which I can't, this room would be filled up. If you did it consistently. Nếu như mà tôi bàn về, ngày hôm nay tôi bàn về tình thương với tình yêu đó, tôi dám quả quyết cái gì là cái phần điểm ngày hôm nay đầy người hết. If I teach you how to love, how to be in love, how to make people love you, how to love others, how to love your children, how to love your beloved, how to be loved by your beloved. I'm sure a lot of people are interested. More than true emptiness. Am I correct? Is it a fair assumption? Quý vị đồng ý như vậy không? Nếu như mà ngày nay mà tôi giảng về tình thương, giảng về yêu đương, giảng về làm sao mà yêu đương người khác, làm sao mà được yêu đương thì chắc chắn có nhiều người muốn nghe hơn là nghe cái chân không. Yes. Text agrees. If you talked about nothing else, like if you really could make people believe that you were serious about talking about it, you could end up getting interviewed by Oprah Winfrey or some other idiotic TV show and really get famous just on that alone. However, I wouldn't be here. It's not one of people. Okay. So that proves my point. My point is that
It takes a lot of blessing. Tôi muốn nhấn mạnh cái gì là chứng minh cho cái gì là cái vấn đề tôi nói là có phước mới nghe được cái Phật. It takes a lot of blessings to be able to hear the truth. That takes a lot of blessings to be able to be exposed to literary prajna. Quý vị phải cần rất nhiều phước mới được nghe được cái văn tự bát nhã. It's not easy. It's very difficult. Khó dễ sợ. You know, when I first when I was cultivating, I was worried about how I'm going to support myself. Tôi đến tu, tôi thắc mắc là làm sao mà sinh sống bây giờ. I had no master, hồi đó tôi không có thầy. Had no money, không có tiền. Had no support, không có ai giúp đỡ hết. I said I need to come up with something that will be appealing to others, so that they will come and support my motivation and make offerings to me. This is exactly how I was thinking. Hồi trước tôi nghĩ như vậy, tôi mới thắc mắc, tôi nói là mình phải có cái gì cống hiến cho xã hội, cho Phật tử, người ta thích, người ta mới tới, người ta mới cúng dường cho mình chứ. Thì thật là vậy, phải không sư cô? Mình không có gì làm sao mà sao Phật tử tới chùa mình bây giờ? Cô không đồng ý hả? Chứ cô nghĩ sao? Cô nghĩ cô ngồi đó là ai? Cô ngồi tà đó là Phật tử đó, nghe tiếng là thích nữ phước từ tới cúng dường, con nhận tiền. Cô nghĩ như vậy hả? Cái xứ Mỹ nào nó vậy. Tại tôi nghĩ ở đây cái lâu tôi quen cái thói như vậy là mình có làm gì xứng đáng ta mới tới với mình, chứ đâu có gì chừng ngồi để đợi ta tới đâu. Cái xứ nó thực tế dễ sợ. Mình có gì người ta mới tới được chứ. Mà cái người Mỹ đó, nó nghĩ một cách rõ ràng là nếu mình giống người ta thì tại sao người ta tới mình làm gì? Mình là một người mới ra, mình có thới. Còn người khác mà bất dứt nói như người khác đó, như Quả Ngân cái gì nó tôi tới thầy học trò cũng chuyên hóa chứ, tôi tới nhưng bạn thành nó ngon chứ còn ông đi nói đâu khác gì bảo thành đâu. Ai mà thằng tới phải không Quả Ngân? Chê hay nói nhớ cái chùa cái lớn chùa Cà Chớ không đâu, không tới chùa đâu, đúng không? Cái xứ này nó dễ sợ. Việt Nam mình khác, Việt Nam mình là mấy người là tôn tín ngưỡng như bác Thân Hương, mình tới chùa tại mình cúng cho chùa thôi, chứ không phải là mình đòi hỏi cái gì. Còn xứ này thì Mỹ này, nhất là California này, phải không ra? Có gì tôi mới tới chùa chứ đâu có dạy dỗ là thì giờ tôi quý báu biểu mà Kim Điền nó vác mặt tới chùa, mình cứ ngồi mình phải run. Bữa này mà làm gì để xứng đáng thì giờ kỷ niệm có lái xe tới, đúng không? Lúc đó tôi quyết định tôi sẽ đi học cái pháp của mấy thầy đại thường xưng như là ngài Đà La Lạt Ma, ngài Thích Nhất Hạnh, ngài Thích Hành Trường, ngài gì tôi cũng gọi là, thì mà học hết xong về mình gom lại, mình chế một cái pháp gọi là pháp Umbalan Sẵn Sàng. Họ không biết gốc từ đâu hết. So I decided to go and learn from Dalai Lama, learn from the Japanese, learn from the Chinese, learn from Korean, learn from Ung Cha, learn from Thích Nhất Hạnh, and everyone, and then come back and mix them all together called Jumbo Mahayana. Gumbo Mahayana after the Louisiana dish. You have to find something that appeals to people. Mình dạy phải nói cái gì mà người ta muốn nghe, người ta mới tới nghe, đúng không? That's why I decided. I said, okay, that's what I do. Unfortunately, the more my samadhi level increased, cái khổ như vậy, từng ngày cái trình độ mà định lực vẫn càng cao, the less I was interested in teaching. Từng ngày càng lên, không muốn dạy nữa. Why? It ain't worth it. Tôi quyết định rằng
Lúc mà gần lên nó cũng muốn dạy nó tại sao mình thấy trời đất ơi tới cũng chừng đó thôi mình phải dạy mới được tầm bậy tầm bạ dạy làm cái gì. I said if in order for me to receive your suffering, your offering, and for me to tell you the things I do not believe in, I think that I know are wrong, to me it's not worth it. So I said I'm not going to teach. Tôi quyết định tôi không dạy. Only person I have to be nice to is my brother. Tôi nói tôi quyết định tôi chỉ hót với anh trai thôi, because he was supporting me. He was stupid. He said, I can support you the rest of my life. Ông nói tôi, ông em tôi, ông nói tôi sẵn sàng nuôi cho anh suốt đời. And I grabbed that. I said, okay, I will cook for you the rest of my life. Tôi sẽ nấu cho em suốt đời của tôi luôn. Pretty cheap price to pay. Okay. Truth of the matter, literary craftsman, okay, is only to tell you the truth, is reserved for the sự thật. Cái văn từ bát nhã chỉ dành cho những người gọi là tầng cao đằng sau. Sự thật muốn nghe được. Very difficult. I tell you the truth, nói thật quý vị nghe. This is where we explain literary craftsman to you. Nói quý vị nghe. Cuối tuần tới đây giảng quý vị về cái văn từ bát nhã. And for 3 years now, almost 3 years now, là gần 3 năm rồi. 2.5 years. I think our numbers are decreasing. 3 năm rồi, càng ngày càng ít người. It's not getting any better. Càng ngày càng ít người, chứ không có thêm người thế nào hết. Cái gì đó nó khó như vậy. Because the more I explain, I go deeper into literary prasya, the few of you that are able to have enough blessing to listen to it. Như ra cái này, càng ngày tôi càng đi sâu vào cái văn từ bát nhã. Thì càng ngày càng có ít người đều có đủ phước mà nghe nó được. Rất là đùi, rất là sung. People are falling off by the wayside. Okay, to the point where now we branch into TV. I'm becoming a TV personality just in case you didn't know already. Bây giờ chúng tôi bắt đầu nhảy qua lên đài truyền hình. The funny thing about the TV station is that I would not dare bring up literary crime. Nói thật quý vị, lên đài truyền hình không dám nói về văn từ bát nhã, không dám nói. Nói là ông chủ giám đốc đuổi mình. If I speak literary prasya, they would have shown me the door. They would not broadcast my program. Is this true? Thật là vậy đó. You cannot. So we talk about love. Mình nói về tình thương. I'm kidding. No, I don't have to stoop that low yet. Tôi chưa phải cần phải nói về tình thương, tình yêu nè. Mình chưa tuyệt vọng như vậy. Okay. Nhưng điều sắp tới, I'm very close to it. Why? Because it sells. Nói tình thương, tình yêu, ái tình nào, ai cũng muốn nghe hết. So, yes. You can talk about happiness, that sells too. You don't have to talk about love. To me, the problem I have with happiness is I see it as a suffering. I don't see it as happiness. People still want more of it, though. It depends what you want to sell that on. Yeah, that's the thing. I'm not compelled to sell yet. You see, I'm not desperate yet. I'm not desperate enough yet. And I will one of these days. When I am,
I'm prepared for it. You fall I have volumes upon volumes about happiness and love. But yet you still have a job, so you don't have to. Yeah, I'm you know, I still have my safety net as well. Yeah. I'm not going to allow him to retire any earlier at all. So. Okay. Going back to the one here. Contemplative flash jhana is the ability to see that yourself is empty. Nhắc lại, cái quán chiếu bát này thấy được những cái mình nó không. Okay, meaning that if you see this is the wisdom of the two vehicles. Đây là cái trí huệ của nhị thường. This is the wisdom of the Arhats and practical Buddhas. Đây là trí huệ của các vị A-la-hán và các vị viên giác đức chi Phật. It's called wisdom because it's seeing something that we cannot. Mình gọi là trí huệ bát nhã, tại vì cái này thiệt sự phải có cái sự hiểu biết mình thấy không được. Okay? Any questions so far? It's only concentrating on the evil emptiness, not no emptiness of all the area. Emptiness of dharma system. Once you see the emptiness of the evil, then you can naturally able to develop emptiness of dharma system. Okay? Various levels, naturally. Any other questions? This emptiness here, what does it mean? Cái không này nghĩa là sao? Okay. When you become an arhat, khi quý thành người vị A-la-hán, let's say text cultivates and he becomes an arhat. Cả hiểu text này tu, cắt được cái trình độ, chứng được cái trình độ A-la-hán. He becomes an arhat. Does that mean he doesn't exist? Ông A-la-hán thấy mình là không, có nghĩa là ông không còn nữa. Does it mean text is no longer, text now becomes Carol? Càng text cũng thành Carol là sao? Tại vì nó không nữa. If it's empty, you can call it anything you want. You can call it Carol, you can call it Charles, you can call it Thomas, you can call it Meow Meow. Is it the case? Khi mình thành A-la-hán rồi, tức là cái ngã mình thấy, mình ngã mình là không rồi, thì có nghĩa là mình biến mất hay sao? Lưu Trinh, sao vậy? 我好像看到一段经文，就是说阿罗汉和声闻缘觉，他们呢，他不是真空，他们的空呢，还有法在，所以他的法还不空。对。是不是这样子？对。那这样子的时候，他不算真空吗？不算是真空。Sao? Có hay không có? Huh? This is important because for people like Danny, if he cultivates and he reaches arhatship and becomes empty, how can you have a wife? Who's marrying his wife now? See the problem? Thấy vấn đề khó khăn không? Như một người đó, ông nói bây giờ tôi muốn tu tới quả là
không rồi. Nếu thành không rồi bây giờ mình cưới ai bây giờ? What happened to your wife? What happened to your wife when you become fourth stage aha? He's happy. He's happy. He says, good written. Okay, he's gone finally. Now I have all the money, the joint assets, community properties. Okay, how about you, Randy? What happened when you reach fourth stage aha? Danny, I think what you would get, it's that emptiness you're talking about. There's no permanent abiding self. It's just like you play a role our lives are like a role on a stage. You play that role, but in the end, when you die, we go on to another role. So really, that role's not perpetual. It's perpetual for the time we're in this realm, but it doesn't last forever. We think it lasts forever. Okay, anyone else? Be practical, man. You're talking nonsense. I'm worried about my wife, people's wife. Better word about her. It's recorded. You're being recorded. Again. Our policy is everybody for themselves. You're still being recorded. Yes. I don't worry about it. It's empty. Yes. I think it's empty. It's empty. It's because that person sees empty. That person still exists to the other person, and it still exists to himself if he wants to, but he can see that he's not there. It's I'm proposing you. This is a scary proposition. No one wants to talk about. Mình đang nói một cái chuyện người ta sợ, không ai muốn niết bàn chuyện này hết. Mình tu mà thành A La Hán một cách bỗng nhiên biết mình thành cái gì nữa. It's an empty self. Come on, give me a break. You better tell me what it is before I get there. Tôi như cái vị ấy, tôi báo trước cái vị mà nói tôi tu để mà tôi đắc được tứ quả La Hán ngon lành lắm. Tôi hỏi trước tứ quả La Hán mà tôi mà để ngã tôi thành không là chuyện gì sai, cái thân tôi cái chuyện gì sai cho cái thân tôi. Tiền tôi có bao nhiêu đó. I need to know how much money I have by then. Okay? Don't mean naive, đừng có dại như vậy. Yes, Jimmy. Jimmy wants to be fourth stage. It doesn't really mean you're empty. It just means you're able to let go. You know the path to that, whatever you desire or what if you have it or not have it. Can you let go of your wife? I haven't get there. You're not there yet. But you imagine that when you're there, you can let go of your wife. I hope so. Okay. Not bad. I mean, for Taiwanese. Okay, you got it. Here's the thing. There's a reasoning behind it. Cái lý luận hay như sợ. There's a logic behind it. Let's say you cultivate, like John there, has a lovely wife, and he reaches fourth stage. Nhưng Trà này con người vợ đó, con bà xã đó, nhưng tu rất là tinh tấn, mới đạt được tứ quả là. Okay. When you reach fourth stage arahantship, you have got something called contemplative practice. Đối với vị đắc được tứ quả là hạnh, thì có cái gọi là cái quán chiếu bắn, meaning you're able to see yourself empty. Quý vị thấy rằng cái ngã mình thiệt sự nó là không. You see that the pain you experience is actually no one experiencing that pain when you contemplate it. Khi quý vị quán chiếu, nhớ buổi sáng ngày này mình nói là cái chiếu hệ quán chiếu không? Quán chiếu là ngồi quán đó, mình thiền quán đó, thì mình thấy mình quán cái đau mình đó, mình thấy không ai đau hết á. So what happens to the pain? Cái đau nó đi mất, vì nó khổ. The pain goes away right away. Mình thấy không có ai bị đau hết. You see that no one is experiencing pain. No one, but I thought if you don't see the pain, why are you using the word no one?
so everybody, you can get everybody. No, I'm talking about your pain first. I'm not talking to everyone. I'm talking about your leg pains that you experience right now. You hate so much, okay? Because you say there's a person experiencing the pain right now, and when you reach when you have contemplative practice, then you realize that wait a minute, there's no one experiencing pain. Before, I was confused. Before, I thought there's someone experiencing the pain. This wisdom says, it's actually no one experiencing the pain. So the pain goes away. So far, so good? I'm not saying you're able to do that. I'm not asking you to imagine. I'm explaining you the logic behind it. Quý vị không thấy được đâu? Đơn giản cái gì biết cái lý luận là sao đó. Trước mình sẽ ngồi đau chân đó, thì mình thấy là có người đang đau. Tôi đang bị đau chân. Khi mà quý vị mở được cái quán chiếu bát nhã thì không thấy ai cũng bị đau hết. Nếu gọi là bát nhã trước đây. Okay? Again, let me remind you, text. It's called wisdom because right now you cannot understand it. It's impossible to you. You have no way of accepting it. That's why it's called practice wisdom. You can't understand it. I accept it, I just can't do it. I can see that it's possible, but I can't do it. That's the logic behind it. It's no one experiencing the pain. It's gone instantaneously. Biến mất ngay khi quý vị thấy rằng không có ai bị đau thì tự nhiên cái cơn đau biến mất ngay, đúng không? Hiện bây giờ mình đau là tại vì có người đang bị đau. Nếu con người đó nó biến mất thì có ai mà đau nữa? Cái đau nó còn đau nữa. Is it clear? Yes. Is it that there's no pain sensation at all, or that they're just not moved by the pain? Not disturbed by the pain. No pain sensation. But if you cut an arhat, I mean, they're still going to realize, oh, I've been cut, I better put a bandage on it. So they must have some sensory input that's... No. He has the samadhi called the shou jin ding, mie jin, mie shou ding, 对不对？是我阿罗汉可以入一个定叫做灭受定，灭受定，禅定的定。The arhats, the third and fourth stage arhat, can enter some samadhi called exhaustion of feeling samadhi. They have no more feelings. They don't feel any cold, don't feel any hunger, they don't feel any pleasurable sensation or unpleasurable sensations. When you cut them up, they feel nothing. Nothing whatsoever. Because they're empty. Cái người A-la-hán tam quả tứ quả có nhập cái định gọi là diệt thọ định. Cái định đó, họ nhập cái định đó thì tất cả cái cảm giác của họ nó biến mất. Cái cảm thọ nó biến mất. Có nghĩa là cái việc cắt họ không biết đau, họ không biết đói, họ không biết lạnh, họ không biết nóng. Okay? Did you answer your question? And that's, they're always like that. It's not like only when they're in... Only when they're in that samadhi. But they're not So necessarily... for example, you're about to cut them. As you touch them, they enter the samadhi, they feel no pain. You can cut off like this, they feel nothing. Maybe I shouldn't be talking about me cutting arhats up. Yeah, it's kind of offensive. Not a good thing to do. So we can flip, just it's gone.
Any questions? Okay. So, that is the beginning of emptiness. Cái đó là cái sự bước đầu của cái không của cái ngã. Now, there's a problem with that practice. Bên nhị thừa họ kẹt cái chỗ này. Họ kẹt cái chỗ này rất nguy hiểm, very extremely dangerous. They're in such a hurry to reach or unfold the contemplative prasna that they don't prepare, they don't take precautionary measures not to be stuck by it. Nên nghĩ mà tu hay tu luyện cái gì? Tu có hai cái cả. There are two aspects to cultivation. You want to make progress, you move people, right? Steadily. You're learning, you're improving. More important, equally important, cũng không kém quan trọng. You want to prepare yourself not to be stuck. Cái gì quan trọng không kém cái gì là quý vị trồng cái dụng tử, trồng cái phước để mà không bị kẹt. Let me give you an analogy. Như cho cái gì một cái ví dụ, oh, I can't give you an example. You're going to offend some people, so let me back up. Okay. Yes. Well, but isn't the message for that to always be visualizing and aiming for a higher level than you're likely to get to anytime soon? There's always, you're always in this. Yes, they have the wrong goals. They have the wrong end goals. Yeah. They're not preparing for to go beyond it. They set the size too low, and you get what you deserve. You think that's all you're worthy of. That's all you get. Tại sao bị kẹt như vậy? Tại vì cái mục tiêu họ đặt trần. Họ chỉ nghĩ là họ chỉ xứng đáng được như vậy thôi. For example, let's give you an example of the other faith. The other faith, some of them believe that their aspiration is to be near God, be a servant of God. And that's all they're going to get. They become a God like that. Những cái tôn giáo khác là chủ trương là mình bước lên sinh quả thiên, thì họ làm những chuyện cuối cùng họ chỉ lên quả thiên cao nhất, những cái này thì cao nhất họ có thể đắc được là lên quả trời, những cái này hơn, tại vì họ chỉ muốn như vậy. Okay, that goes back to point number one, literary prasna. Bởi vì cái phần văn từ bát nhã cực kỳ quan trọng. Cái văn từ bát nhã nó cho phép quý vị không bị kẹt, trong cái chủng tử không được bị kẹt. That's why literary prasna is so critical, because it does not allow you to be stuck. Any question? Ai thắc mắc gì không? The contemplative practice is such a wonderful state, wonderful wisdom. Cái quán chiếu bát nhã là một cái yêu huệ nó tuyệt vời. You're so free to be an nhiên từ tại, sướng không thể được. It's a wonderful state. And that's why other people are enamored by that, and they rush to get there, and forgetting that's only a temporary state. There's something much better down the road. Thành phần lớn có những người tu bên Phật giáo này lo lật đật mà chạy tới để đắc được cái
quán chiếu bát nhã này mà không biết rằng quán chiếu bát nhã này là cái trí tuệ nó chỉ tạm thời thôi chứ không phải là rốt ráo. Tại sao? Tại vì cái văn tự bát nhã đó trùng trật, cũng trồng văn tự bát nhã thành mới bị kẹt. Now you understand the importance of literary craftsmanship. You have to plan proper literary craftsmanship for you to make it. Và nó trông đúng văn tự bát nhã mới giải thoát được. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And after you unfold the contemplative practice, sau khi quý vị mở được cái quán chiếu bát nhã, and you have the blessings not to get enamored by that, rồi quý vị có đủ cái trí, có đủ cái phước để mà không bị nó cái sự hào quang của quán chiếu bát nhã nó làm mê hoặc. Okay? Because if you allow the wonders of the contemplative prajna to affect you, then you are subject to something called attachment to Dharma. Tại vì nếu như quý vị để cái quán chiếu bát nhã hào quang của nó làm cho quý vị mê muội mê hoặc, thì đó quý vị bị cái bệnh chất pháp. Alright, it's called Dharma attachment to Dharma. They are attached to a Dharma called contemplative practice. Pháp chấp pháp là sao? Họ chấp vào một cái pháp tên là quán chiếu bát nhã. They are attached, to tell you the truth, they are attached to that wonderful state. Thật ra như vậy, họ sướng quá, họ chấp vào cái sướng mà không biết, họ nghĩ nó ngon. They found it so great. The analogy is this, guys. Tương tự như vậy. Something you can relate to. Nhưng người thường có thể thấy được cái này. When you reach third dhyana, quý vị tới được cái tam thiền, nó có một cái sướng mà khi vị chưa bao giờ có. There's something, such a thing called arrow, third dhyana. And when you get there, it's a lot more blissful than you experience it right now. And therefore, when you get there, most people get stuck. Còn nếu như người mà tới đắc được tam thiền, nó kẹt cứng vậy. Và nó sướng. It says, it feels so good. Tam thiền, thích quá. Trước giờ không sướng được nhiều. Khói lạc nó kỳ bị, kỳ lạ. Vì cái chất đó, nó là, tôi ngon lành. Tôi có cái sướng mà quý vị cũng thể tưởng tượng tôi sướng như nào. They all say, I'm so great, I'm so hot, I'm feeling so good, and you guys have no idea that I'm feeling so good, I'm so great. And you stuck to that feeling. Chắc vào cái sướng. And that's when you go to the Chan, Chi, and you come around and look at you. Third dhyana. Bam! Wake you up. Thành ra lúc mà quý vị tới thiền thất, và quý vị đi ngang thấy mấy đứa mà bị ngồi tam thiền, và tôi cút một cái. Now you know the secret. Tam thiền tôi cút một cái cho gì ghét. Đáng tiếc, ham cái thứ. That's why you have to meet. Có phải đánh không? Any questions? Yes. Isn't there, I mean, or I was thought there's a lot of self in the notion that you're completely free from suffering, because now there's a strong division between the arhat and anybody else who can't do that. So isn't that kind of like dualism? When you become an arhat,
You don't suffer anymore. It's an incredible state. But everybody else is still suffering. Everyone else is suffering. You see that? You see Thomas in the pits. And you look at yourself and say, oh, I'm so happy. I'm not Thomas. And you attach it and say, I am not going back to Thomas. I say, I'm not going back there again. So isn't It's that that kind of subtle attachment. isn't that I still don't- an I don't go attachment back to, there. isn't that kind of still an attachment to self then? No. There's still a self like I'm not It's Thomas. very subtle. The self is empty, but actually there's a dharma that brings you there. Okay? And you say, this dharma is wonderful, therefore why do you have to settle for anything less than this dharma? It's not so much Thomas, it's the fact that the dharma you're cultivating right now gives you suffering. The dharma you're cultivating right now, Thomas is making money and going shopping. Cái sự khác biệt như vậy này, cái người mà A La Hán với người thường á, người A La Hán thấy người thường khổ dễ sợ. Người A La Hán nói tôi hết khổ rồi. Thành ra tôi có cái sướng kỳ lạ của người thường khổ mà tôi là sướng. Thành chấp vào sự khác biệt. Chấp vào cái nào? Chấp vào cái pháp người thường, cái pháp đi làm tiền, xong đi shopping. Đúng không? Cái shopping. Còn cái pháp người A La Hán, nói tôi có cái pháp mà tôi không bị kẹt cái đó. Cái pháp tôi hay cái pháp này, tại sao tôi vào? Tôi không bao giờ xài cái pháp này. Hiểu chưa? This is a very subtle thing. The problem with that kind of wisdom, it has a flaw. That's why it's not number 3 yet. I'm trying to explain it to you. I don't know if it's making sense to you. It's very subtle. Cái này nó tế nhị vậy, sao thành cái tụi A La Hán nó thấy không được nữa. Nó nghĩ nó khôn. cái tụi như Phật tử nó khổ dễ sợ lắm. Cái pháp tụi nó tu trật rồi. Đó. Nó theo cái ông Tịnh Hóa nó trật rồi, nó khổ dễ sợ lắm. Còn mình là A La Hán, mình sướng, mình không biết mình sướng. Vì vậy pháp nó thu pháp tao. Chấp vào cái pháp, nó có cái pháp là nó sướng, chấp vào cái pháp đó. Nó tế nhị như vậy. Cái tụi A La Hán dễ sợ, cái kinh hoàng. Cái ngu quá, mình còn đánh nó được. Cái đứa mà tăng tiền tới nó tắt tay nó còn chửi nó lên, chửi nó xuống, đánh nó, quất nó, xẻo nó, ha, nhéo tay nó, chửi bới nó được. Còn A La Hán nó biến mất, mình chửi nó được. Đó, mình béo đó, mình giơ tay mình béo cái, ê, tôi biến mất. Nó không có nhận cái lời này. Dễ sợ như vậy. So the subtlety here is that they look at Jin Xiang there, the lady there, and look at her and say, she's suffering. She's not that great. She doesn't realize she's in the pits. Whereas I'm the Arhat, I'm free from all that suffering. I'm so blissful. So that's because the Dharma she's practicing is inferior to my Dharma. You think? You say, she's practicing, Master Yung Hua is teaching her the wrong Dharma, that's why she's still suffering. My Dharma allows me to escape all that suffering, therefore my Dharma is superior. I will not use another Dharma. I will not use those inferior Dharmas. Because my Dharma enables me to escape. So they have something. Maybe they have the empty self, but they still have the Dharma that enables them to escape and make them empty. That's why the attachment is so subtle. Here, attachment to the Dharma is so subtle. Nghe như rõ ràng, cái này nó cái vi tế cái người nghe rõ, không hiểu được cái trọng cái nhân. You don't understand, it's okay. It's just listen.
nhìn bác Thân Hương nói bác Thân Hương bà này còn khổ mà. Cái pháp bà tu còn bà khổ. Cái pháp mà tôi, pháp A Hán của tôi đó, cho tôi liễu khổ, tôi còn khổ. Thành cái pháp mà thầy Tịnh Hóa mà dạy bà này tu đó, A Hán đó, nó có cái ngạo mạn, nó nói là pháp thầy Tịnh Hóa là pháp trật đó. Dĩ nhiên mình nói pháp mình trật. Tại sao bà này còn bà còn khổ? Ông Tịnh Hóa, ông còn tình cảm nhiều quá, ông còn ham chân ham vọng quá, đi lên tivi nhiều quá, biên sách nhiều quá. Biên sách là khổ, lên tivi là khổ, sự thật là vậy, đúng không? Có gì sướng không? Anh nói ông, người ta nhìn cái pháp này pháp khổ, pháp là sổ, pháp tôi là pháp hoàn toàn sướng, không có gì khổ. Thành mặc dù ông là không, nhưng ông con nói là ông được cái không này nhờ cái pháp cho ông cái không, ông chấp vào một cái pháp nên làm ông cái không. Mặc dù ông không, được biết ông không là tại ông nhờ cái pháp đó, thành ông cũng còn một cái. Hiểu không? Mấy tụi A nó khổ, nó kẹt rồi đó. Nó tưởng nó hay, giống cái thằng Tam Thiền, tưởng nó giỏi, tưởng nó con mà cục mình như cục đất, tưởng nó giỏi, thì tưởng nó không biết. Dễ sợ, cái tụi Tam Thiền nó còn dễ, cái thằng A La Hán dạy nó không được, tại vì cái tụi Tam Thiền mình tác, mình đuổi, chửi đó, mình chửi, mình đánh. Mình lấy kiếm cỏ đầu đấy, ký đầu đấy. Nó biết đâu nó còn sợ. Còn cái là mình tới mình đánh nó một cái nó biến mất, nó biết sợ, nó biết đau, nó biết gì hết, thanh nó lên, nó tới được, không chịu nghe. Tại vì tụi A La dễ sợ, nó gì nó rất nhiều, nó không chịu nghe. Any questions? Anh Mark, you go yes to me. What kind of seed can we plant to not get stuck when we reach it? What kind of seeds? Yeah, like will master like always. There are many things you can do. Có nhiều cái mà cái gì rất là mình có thể trồng được để mà tránh bị kẹt. The one most important seed is that you must listen to your window advice. Cái chủng từ mà quan trọng nhất, tránh cái chuyện đó là phải trong cái chủng từ là phải nghe lời thiền tri thức. If you have to choose between your opinion and the good known advisor opinion, you will choose yours, right? Nhưng bây giờ quý vị mà phải lựa chọn giữa cái tư tưởng của mình, cá nhân mình với tư tưởng thiền tri thức ấy, thì bây giờ quý vị là tin cái tư tưởng quý vị hơn, đúng không? You know you're right, absolutely, right? You need to learn to plant the seeds that when the good known advisors tell you to, you better not listen to yourself. Even if you disagree with your good known advisor violently, mình cần cái chủng tử là mặc dầu mình không đồng ý với người thầy mình dạy, mình phải nghe lời mình. This is, by the way, the requirement of the secret school. Cái đây là cái mà điều kiện của bên mật tông họ đòi như vậy. If you want to practice the secret school, quý vị muốn tu mật tông, đó cái điều kiện của họ là coi thiền tri thức còn hơn là Phật. You have to look at the good known advisors as more important than Buddha.
you will not go against your no advisor's wishes or directive. Không bao giờ đi làm ngược, đi ngược lại đời đời với thầy. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Because the West is just describing for you the nature of the ignorance of these ahas and high. It is so subtle. They cannot see it themselves. Cái lý do khi thầy nghe lời thì người thiện tri thức ngay bây giờ trong cái chân tượng ngay bây giờ, nhưng mà tại vì khi cái việc tới trình độ cao rồi, cái vô minh cái việc không thể nào thấy được hết, không cách nào thấy được. Người thiện tri thức thấy được rồi, nói cái việc gì không tin. What happens is the good no advisor sees it. But when they try to tell it to you, you disagree with the good no advisor. Nói nó thì nó cãi ngay lập tức. Nó nhất định nó đúng. They insist on being right. And that's the nature of ignorance. Cái đó là cái trạng thái của cái vô minh. Nghĩ mình đúng. You think you're right. Kim Điền, oh, that's me. That's me. That's the curse of intelligent people. Cái người thông minh ai cũng biết mình. You pay attention. The smarter you are, càng thông minh chừng nào, mắt thân lương cẩn thận. Càng thông minh chừng nào là càng dễ kẹt vào cái thế này. Là thì mình đúng. Chết. Không tin thấy, nghĩ mình đúng. Chắc chắn mình đúng. You're so sure you're right. You're so sure you know everything. You have all the facts in the world. Rõ ràng như vậy. Rõ ràng là tôi có, nhưng mà làm sao nói tôi không có được. It's real right here. How can you say it's empty? This is real to you. Thấy nó đúng không? Cái này có mà. You cannot even see it's empty yet, and you insist on being right. Cái vị không thấy được nó là không. Tại cái này nó là đúng đối với cái vị này. Nói cái vị không tin. Dễ sợ như vậy. Hai bên đều đúng. We both right. You are right, and so is your good no advisor. You are right because this is not empty to you yet. The good no advisor says this is empty to him. And he's trying to tell you how to get there. And you say, no. You're wrong. This is real. Why are you trying to tell me to get rid of it? He's telling you to get rid of it. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Cái tu đó, cái người tu mà thành công đó, không cần thông minh. The cultivators who succeed do not need to be very sharp. The know of the better action. I'm kidding. My point I'm trying to make is that don't be so proud of your knowledge. Tôi nói nhắc cái gì lại là đừng có ý vào cái sự hiểu biết của mình. Dễ sợ lắm. Càng ngày càng lên cao thì ý nó càng lớn. The higher your level, the stronger is your belief that you are right. And that's why right now, bây giờ này, rồi nó trồng cái chủng tử là mình phải nghe lời của thầy. That's why right now I need like the seed. I need to trust my good no advisor because he sees things that I don't. He tells things that I cannot understand. Thầy thấy những cái mình không thấy được. Ông nói những cái mình không hiểu được. Nó dễ sợ như vậy. Mà cứ nhất định mình đúng. But you insist on being right. You insist on dancing circles around your good no advisor. Cứ nhất định là qua mắt ông thầy. Any questions? Ai có muốn có bình luận gì không? Yes, Jimmy. But
does it also require a lot of blessing to understand what the teacher is telling you? The teacher has a way of telling you. But does oneself require blessing to hear the Absolutely. message? What is that blessing? Cái mà câu hỏi là con mình cần làm gì, cần cái phước gì để mà hiểu được lời của thầy. What do you think? Randy, what do you need for blessings to understand what the teacher is trying to teach you? What would you have to do to create those blessings? Hmm? So here's the problem. You're so just sure of yourself and say, I know so much. I'm so sure. Okay? I spent 50 years of my life cultivating. I understand now. Trust me, I've seen those people. Or some people are worse than. Some people will say, I'm enlightened. I understand finally. And then the teacher says, no, you don't. So what? What? Say what? And so Jimmy's question is very good. He says, what can you do? What does it take for you to be able to understand what the teacher is trying to tell you? What does it take? Why you say that you need to understand? I mean, if it's just to accept and just do it, right? What do you mean accept? If I tell you this is empty, I don't have this thing. Okay. If I tell you it's empty, assuming I see this empty, you are saying, oh, I agree with you. Would this make it empty? I don't think so. Let's try it. You have $100 bill. No, not really. See, I rest my case. Of course you have to have blessings. Look at the first patriarch of China. Look at how much trouble they knocked out Bodhi down his feet. Look at how many high-level cultivators went to see the sixth patriarch. We all have our own instructions. Cái khó khăn như vậy, cái này nó tế gì lắm. Y như vậy. Cái câu hỏi là làm sao thầy nói mà mình cần cái gì để mình hiểu được cái lời của thầy. Tôi nói là bây giờ cái vấn đề mình cái cho ví dụ đi, đó là bây giờ tiền lên một tờ 100 đồng, mình nói là mình nghĩ đó là 100 đồng, còn thầy nói là không thì sáng phải 100 đồng, nó là không. Rồi bây giờ lời những hướng nói nếu tôi tin lời thầy như vậy là tôi hiểu cái không, sao mà nếu hiểu không thì ông có dám đốt một tờ 100 đồng đó không? Sức mấy con giá, xin lỗi. Tin là tin thôi chứ còn sao mà thấy được cái đó. You may believe your teacher's word, but you cannot experience it. You still attach to your $100 bill, right? You can buy a lot of tea, boba tea. Not I listen. Nghe nói chưa? Anh nhận lời thầy. Even if you say, oh, I trust a good advisor because he's gonna help me understand. No, it's not enough. To trust a good advisor is more than that. Tin thầy một chuyện thôi. Còn chuyện khác is something more. Would you like to know what it is? Vì muốn biết không? Có phần cần gì khác để mà hiểu cái lời thầy dạy không? Number one, you absolutely must trust the teacher. Thứ nhất, quý vị phải tin cái người thầy mình. You must trust your teacher wants the best for you, wants to help you. It's not for you. It's not for him, it's for you. Người thầy dạy cho mình phải dạy cho ông. There's some teachers who are like that. Có một vài người thầy như vậy. Người ta dạy quý vị như vậy cho người ta. Okay? They're trying to help you get what you want. Người ta đang cố gắng, ông thầy đang giúp cho quý vị đạt được quý vị muốn. Whether it's love or money or fame, hoặc quý vị muốn tình yêu, hoặc là tiền bạc, hoặc là của cải, hoặc là danh vọng. Ông thầy giúp quý vị. There's some people are like that. Some teachers are like that. Okay? Enough for them. They're not in it for themselves. Họ không làm cho họ đâu. Họ không cần cho họ đâu. Okay?
So you need that belief and have that faith that your teacher really is trying to help you with what you want. Mình có thể tin rằng ông thầy đang cố gắng giúp mình đắc mình đạt mình muốn. Okay, that's impossible already, right? Bây giờ thấy là rõ ràng làm không được rồi đúng không? How can you trust someone who wants to help you get what you want? It's impossible. What kind of person is this idiot? I'm a khờ như vậy. Sao mà tin được? Làm sao bác có thể tin có một người có thể sẵn người ta thực sự người ta muốn giúp mình như vậy, người ta vì tư lợi. Đâu có dễ vậy đâu. Ai cũng vì tư lợi. Everyone else is for themselves. And all of a sudden, this person claims that it's for, you know, they're doing it for your own good. Mỗi có người nói là tôi giúp cái gì nhưng mà tôi vì tham thôi. I wouldn't believe, tôi không tin. Okay, that's the first difficulty. Cái chuyện thứ nhất là nó khó như vậy. Nó không tin. Okay, what's number two? Chuyện thứ nhì. He's asking you to do something that you're not willing to do. Chuyện thứ nhì nó khó cái gì là ông thầy dạy mình á, ông thầy bắt mình làm cái chuyện mình muốn làm. Những điều mình muốn làm, he said, I refuse to do this. This is not for me. Không làm. Thầy nói tôi là. That's the second difficulty. You believe that the teacher is after your interest. Okay? But you say, I'm not very, I don't want to do this. Với ông thầy muốn giúp mình rồi, cái điều thôi, không nhận đâu. Làm gì bây giờ? What do you do? So the second difficulty is that you quit on your teacher. Nói là thầy khó, bỏ cuộc. So the second type of blessing is that you must plan the blessings of not quitting. Cái phước cái gì cũng rất quan trọng là có cái loại phước máu mà không được bỏ cuộc. Không được bỏ cuộc. If you have those two blessings, you make it. Thì có hai cái loại phước đó, quý vị sẽ có. Mặc dù nó khó, mặc dù nó vô lý nhưng nào, nhất định không bỏ cuộc. No matter how nonsensical it appears to you, no matter how much you don't understand, okay? How much you disagree, you still don't quit. Yes. So how do you plant those two kinds of blessings? I don't know. I'm not there yet, so how would I know? See any teacher behind me? No one wants to teach me. Có ai cũng dạy từ đâu mà sao tôi biết? Hỏi sao mà làm là hai cái loại phước đó bây giờ? What do you think? Sao mà trồng cái phước đó? You help propagate minds. Cái gì giúp lưu thông pháp môn đạo Phật. Particularly you help propagate the good no advisors teaching. Nhất là cái gì giúp lưu thông những cái lời chỉ dạy của những vị thiện tri thức. And there's one more I will teach you when I explain the Vajra Sutra. Rồi khi mà tôi giảng kinh Hoa Nghiêm, tôi dạy quý vị cái phần cuối cùng của cái phương pháp làm sao mà
đặt lòng tin vào cái sự pháp cực kỳ quan trọng. This is very, very important dharma. This is critical for Mahayana that I will explain to you when I will make you wait for 10 years. Tôi bắt quý vị đợi 10 năm tôi mới giảng cái pháp này. You don't hear live that long, tough luck. None of my business. Khi vì ai mà chết sớm ráng mà chịu. 10 năm rồi tôi mới giảng. Okay? So there's dharma for you to create those type of lessons. The first kind of lesson, very critical. You have it is so clearly explained in the Avatamsaka Sutra that it virtually explains almost every single chapter. Every single chapter explains this. You do this, you do this, you do this, you do this, every single chapter. So everyone reads it through it. I'm sure that how people are reciting the Flower Ornament Sutra nowadays, every single evening. They don't even notice it. That's why you need to research Sutra for those reasons. The Sutra says, this is what you're supposed to be doing. And yet no one pays attention. Vậy kinh điển nó quan trọng là vậy. Kinh điển nói cái gì phải làm như vậy, phải làm như vậy, phải làm như vậy. Mà cái gì cũng để ý. So it took me 10 years before I noticed it. Tôi đọc 10 năm sau tôi mới hiểu. Bây giờ, that's why I'm only enticing you. You have to wait. You have to follow me for come back 10 years, and I explain it to you. Okay? Any other question? Yes. I'm just wondering about the Avatamsaka Sutra. If I wanted to read or recite it in English, at CTTB they're using Thomas Cleary's translation. They have a very good one. Thomas Cleary's translation is so erroneous. It's ugly. There is another. I wouldn't bother. There's another one in English. There's you can gather them on English and many publications on English. You can buy even a set on the English right now, and it's not complete yet. But whatever you recite is incredible and gives you a lot of lessons. You mean the BTTS's version? Yeah, BTS version is the best version right now. And each volume is cost how much does it cost now? Danny, is it $40, $45 per volume? Chapter 1 has 4 volumes, so chapter 1 is like $80 already, $100 already, or $200 already. I don't remember anymore. When it gets to be that expensive, I stopped buying. I couldn't afford it. I wait for Randy to offer me a set, but Randy never bothered, so now. No, The master is very cheap, very money cautious. They didn't finish publishing it, all the last volume. It's not the whole thing, but I remember I used to buy them the whole set, like $80 for 30 volumes. Okay? And now they came out with the heavy bound, the hard bound, and chapter 1 now has 4 volumes. Each one is like $25. I said, I don't have $100 to spend. It's worth it, trust me, but not too much. I couldn't afford it, so I stopped buying them altogether. To me, I'm not saying you should not. It's worth it, trust me. The wisdom there is incredible. It's worth all the money they're charging. Not to me personally. But it's worth it to you, trust me. Please don't get me wrong. It's really worth the money. I would buy that if I were you. I just don't want to buy it for myself. And don't buy it for me either. Let's get this straight. I don't need it. Don't tell me. Cái kinh Hoa Nghiêm mà thầy chương giảng cái pháp đó mà ai quý vị đọc mà không nguyên để ý cái pháp cực kỳ quan trọng. Quan trọng cái độ nó phải giảng từng chương nhắc. Không ai biết cái pháp đó. Nó là thì tu. Chùa chúng ta đang tu cái pháp đó mà tôi nói cái gì đó. Tôi đâu bắt cái đi đời đâu. Tôi đang nghĩ tu mà tôi giảng đang tu pháp gì thôi. Chứ tôi đợi thì 10 năm tôi mang tiếng, tôi mang tiếng rồi dấu pháp và tôi tạo gì đâu có dạy. Tôi
truyền rồi nhưng tôi nói cái pháp lý đừng cho tên. Phải tới giảng đợi 10 năm tôi mới dám nói cái tên. Nghe tên đang 10 năm rồi tôi chúng ta là tôi như vậy. I'm telling you, Vietnamese. So I explained to the Vietnamese, I said, you know, I don't want to explain, spell out the name of that dharma. But actually in our temple, I'm implementing that already. I don't want to wait 10 years because if I wait 10 years, that means that I am withholding dharma from you, which is an offense in Mahayana. I will not hold back dharma from you. I will not. But the particular thing here, I will hold back the name of the particular dharma door until I explain the Vajra Sutra. And in 10 years' time, you'll come back. Oh, that's what I've been doing the last 10 years. So you have to do, wait, but if you keep on doing it for 10 more years, and you know what I mean. Cái gì tiếp tục tu 10 năm rồi sẽ thấy cái pháp tôi dạy cái gì 10 năm nữa, khoảng 10 năm rồi sẽ thấy pháp là sao? Không chỉ thì giờ rồi em ơi, you know, you won't be wasting your time. Okay. Any other question? I think what you have. Yes. Là sao? Thầy, nếu 10 năm thầy mới trước ra, nó bắt nhã gì mà vậy là nó không là có là không. 10 năm sau mới biết là có là không. Sao nên con? Cho mình không có biết. Bây giờ chưa biết rồi. Đầu óc tôi thuộc rồi. All right. Now, the second blessing that Jimmy asked about is how do I not quit? Right? Cái đoạn trước cái gì mà quý vị nói là làm sao tôi không bỏ cuộc. When I became a disciple of the Master Srinivas, sau khi tôi xuất gia với ngài Tinh Hóa, the first lesson he taught me was to seek a good knowing advisor. Bài học đầu tiên ngài dạy tôi, một bài học đầu tiên quan trọng nhất của ngài dạy tôi, đi kiếm tìm tri thức. Đi tìm. So my entire life, let me tell you, I take my teacher's instruction at heart. My entire life, as of today, I'm still looking for a good knowing advisor. Ngày đến ngày hôm nay, tâm tôi khi nào cũng hướng đi kiếm tri thức. Please do not think that I believe I know everything. I don't. I'm always looking for a good knowing advisor. Khi nào tôi cũng như thầy. Cái đó là lời thầy tôi dạy. This is what my teacher taught me. Look for a good knowing advisor. Okay. The second lesson I learned, important lesson I learned from cái bài cái gì quan trọng của học như này. It goes to Mencius, qua ngài Mạnh Tử. Mencius says, if you want, before your even crucial undertakings, you must go through multiple failures. You must endure cold. You must endure suffering. You must endure desperation. You must endure utter failure. Then you're ready to take on important tasks. Ngài Mạnh Tử nói rằng trước khi quý vị được cái trọng trách, quý vị thất bại rất nhiều rồi, để biết làm, biết chịu cực, chịu khổ, chịu tuyệt vọng. Qua những cái thử thách đó rồi, quý vị mới có đủ tư cách và đảm nhận cái chuyện đó. You know what I mean? Nghĩa là sao biết không? Đấy, nhưng mà ai biết nghĩa là sao? Vẫn cần nghĩa là sao nhỉ? Sao? Thành ra nghĩa là sao? What does it mean, Jimmy? You think about it. I need you 5 more minutes. Look, what does it mean? Because you have to suffer then you know. Randy, what does it mean? Sounds like
you have to make yourself receptive to the teaching. Sam, what does it mean? Danny, our Mr. Know-it-all, what does it mean? You're not listening anymore. Okay. Thomas, what does it mean? Text, what does it mean? I ask you all and give you all your chance. Nghĩa là sao? Ra nghĩa là sao? India nghĩa là sao? Amy, what does it mean? Quảng Ngân nghĩa là sao? Con biết tu là không có dễ, niệm Phật là cũng không có dễ, mà ngồi thiền cũng không có dễ. Dễ thì ai mà cũng về bây giờ ở tập hết rồi, rất là cực kỳ là khó để mình đưa vào chịu những cái thử thách đau khổ là không có thể làm được. Okay, you need more time. Ryan cần thêm gì? Cần thêm gì? Yes, Thomas. If you feel you're a failure, I guess you have some humility and you know that you're not going to quit. You must be able to fail miserably and refuse to quit. Vì phải thất bại nghĩa là thảm thiết mà nhất định không có bỏ cuộc. When you like that, you have a lesson to break through. Phải như vậy mới phá qua được cái điều này. I have proof. Tôi có bằng cớ cho cái việc này. Recently, one of my disciples was put through the test of failure. Rồi học trò tôi, đệ tử tôi có một người được qua cái thử thách của cái thất bại. And in that test, the whole world collapsed. Cái thế giới nó sụp hết, không còn gì, nothing. And she was one leg outside. She was about to quit. Cái dễ sợ nó còn một chân đã bước ra bỏ cuộc rồi. Còn cái gót thôi, còn lại trong cái chùa thôi. Only the ankle is still inside the temple. That's it. Okay. That's when she broke through to the next level. Vì như vậy mà thăng một bước. Cái khe hò này thấy cả cứng cả lâu rồi, nói gì cũng she stuck there for a long time, nothing you can do. But the circumstances came up and the test is such that the whole world crumbled. Cực kỳ quan trọng. Càng thất bại chừng nào càng không được bỏ cuộc chừng. So let me reiterate it for your sake. The more miserably you fail, the more you cannot quit. Không bỏ cuộc. Any question? Ai thắc mắc gì không? That really is the lesson. It's because you do not quit
That's why you have the blessings to get. You quit, you gone. All your blessings are gone. You at the edge, you're using up all your blessings. Because you don't quit, you have the blessings to break through. And that's the beauty of the teaching right there. Unless you go through that, you don't know this. Tại vì khi mình tới đó là mình hết phước rồi. Cái chân nó sắp ra, hết phước rồi. Vì mình không bỏ cuộc mới có phước mới mà đi tiếp. Dễ sợ như vậy. Tuyệt vời không? Khách đại thường là hay đó. Tụi không biết đâu. Tụi không biết đâu. This is the superiority of mind, you understand? At the end of the road. And because you don't quit, you have new lessons. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. I thought the question was, how do you develop the blessings that enable you not to quit? But you just said to develop the blessings, you don't quit. You know what I mean? No matter what right now, you don't quit. You don't wait until that point comes. No matter what, you don't quit right now. You tell yourself you don't quit. I don't care what happens, I'm gonna quit. Because tomorrow you will wake up and say, my God. There's no occasion at my age here. There's no fun here. What I'm doing here? You quit. Quitting is very dangerous. It comes to so many manifestations. Bỏ cuộc nó dễ sợ. Thì ngày mai cũng như thức dậy thôi. Bữa nay sao mà cái chùa nó có một người đi ngồi nghe pháp. Chùa người ta nghe 100 người đi, tăng 100 người đi, chùa nó có một người đi. Cái chùa khác có chánh pháp đi. Còn như đòi hỏi ăn một lần ăn không ăn quá ngọ rồi như là không có duyên làm xét đâu ai tu. Cái bỏ cuộc có nhiều cái dạng nó dễ sợ, tự nhiên dễ sợ. Không. Cái đó nó nhẹ, khi nào thầy đẩy, khi nào mới biết bỏ cuộc nó là sao. Chứ còn thầy chưa xả, chưa ra chiêu, quý vị không biết được đâu. And that's only minor thing. That small drill you go through every time you go to the temple. Buổi sáng tới đó, you find out that, my God, this is Saturday, I drive 45 minutes to the temple, and then 30 of them went to San Jose, no one bothered telling me. You get pissed off, you say, my God, what kind of people are these? No respect for me, you quit. Thì dễ sợ lắm. Mình tới chùa mình lái xe 45 phút, từ nhà lái xe tới chùa cửa đóng, mình phải leo cửa vô, những rủ nhau đi San Jose chơi, không nói mình đi, về cũng xin lỗi mình, nó hỗn mình như vậy, nó khinh thường mình như vậy, mình tới chùa làm cái gì nữa? Or this is common in Master Shenhua's disciple. Let me tell you a trick. I don't mind telling you that because I started this morning already, ready. The reason that many Master Shenhua quit on him is because they feel that they were treated unfairly. Phần lớn những người đệ tử Ngài Tiên Hóa bỏ cuộc tại vì họ nghĩ rằng Ngài Tiên Hóa bất công. It's going to happen because as I have more disciples, you're going to say, I was here before, and now he's paying more attention to these new people. You know, I don't think I'm wanted here anymore. Bữa nào khi mà thầy nổi tiếng mà thầy có nhiều đệ tử dễ sợ, nó có thể xảy ra chứ. Cái gì người ta nói, trời ơi, tôi trước là lúc mà thổ hàng đi là thầy tới là tôi quét rường, tôi lường rác cho thầy, tôi cúng cho thầy 5 đồng 10 đồng để mà thầy tu hành. Giờ khi mà thầy thành công rồi, đông người tới rồi, thầy không thèm nhìn tôi một nửa con mắt nữa. Thầy bất công không thể tưởng được, thích người mới thôi.
Or some people say the master only likes young girls. Hoặc có nhiều người nói ông thầy ông chỉ thích mấy cô con gái trẻ thôi. And you know, many more young girls will come to our temple. Rồi trong tương lai sẽ có nhiều cô khác trẻ mà đẹp xinh tới chùa mình nữa. Rồi cũng chuyện nó xảy ra như vậy. You're gonna say, see, I always knew it. He's unfair. And Master Shen Wan, this is he has so many great cultivators, and they all quit on him because of that reason. Họ bỏ cuộc vì này, yêu nó bất công. Không công bằng đối với tôi. Bỏ hết rồi. Or some people I say, I used to be his favorite disciple. At least that's what he told me. Hoặc có người âm thầm tôi nói là trước giờ thầy một miệng mở chứ ra là nó là đệ tử cưng của tôi, nó là đệ tử quý nhất của tôi. Bây giờ cũng như ông có làm lơ mình, không thèm nhìn mình một nửa mắt nữa, mà binh vực cái đứa khác. Or some people say, how come he's gentle to her and he beats me up all the time? Có nhiều người nói là tại sao đối với cái cô đó, cô xinh đó thì ông hiền lành, ông tử tế, ngọt ngào dễ sợ. Còn mình cái mặt ông như nào cũng nghiêm ngăn cũng hành hung mình hoài, cũng hăm dọa chửi mình hoài. Ông thầy bất công. The master is unfair. I quit. There are 32 flavors like Baskin Robbins. Có 32 cái màu vị khác nhau. I only show you only 2 flavors. Tôi mới kể cái gì hai cái hương vị thôi. Còn 30 hương vị khác nữa. I go back on the 30 flavors. Any other question? Ai có gì khác không? So small things, don't quit. Nó thành cái chuyện nhỏ đừng có bỏ cuộc. Right now, that's how you do it. Không được bỏ cuộc. Ngồi để chịu đựng. You sit there and you endure. No matter how nonsensical it is, you just endure. Bất cứ mặc dầu nó có bất công chừng nào. Có nhiều người nói là tại sao mà tịnh độ mà toàn là nói về thiền không nè. Ngồi để chịu đựng với tôi. Đừng có nói là cái chỗ này cái chỗ này cái chỗ thiền chứ không phải tịnh độ. Chịu tịnh độ. Bây giờ tôi nói thiền chơi có thể cái gì người nào bỏ cuộc trước. Anh cái tuổi sống cái đêm mà nhỏ nó bỏ cuộc. Yeah. So this will happen in San Jose. They started with 60 people doing field night. As soon as they came in, now it's only 12 left. Quitters. Cái tuổi nó bỏ cuộc, không bao gì hiểu cái trình độ nó sao. The people who quit are the ones who do not understand. That's what it is. Cái tuổi nó bỏ, cái bụi nó bỏ cuộc. Bên nhóm nó bỏ cuộc. Cái nhóm không hiểu trình độ. Giải luôn, there's no sense, no point in teaching. Để đi advance, tiến lên cao mà rồi. Cái pháp tu trình độ mình, pháp tu mình cao siêu. Nhất định gì? They have to be something they understand. Phải có gì họ hiểu họ không chịu tu. Nếu mà quý vị hiểu cái gì, quý vị đang tu thì sao quý vị mở được cái trí huệ? Cái trí huệ là cái trí huệ không có mới tu, chứ còn cái mà chỉ tu cái mình hiểu thì cần tu lắm gì. You only cultivate what you understand, and you're not going to open the wisdom. You will not. Okay. Cô Hiền Nhã, cô dạy thiền với cô buộc nữa. Có thầy rồi đó. Question, yes.
Con cần có câu hỏi đâu thưa thầy cho con xin được con bảo. Thầy cũng đặt thầy chủ ở chùa mình ở đại chúng ở chùa tụi con đang phát tâm tụng bộ Hoa Nghiêm. Xin đặt ở đại chúng có bạn ở đây ai có thời gian thì xin tháp tùng và đại chúng ở đây tụng kinh Hoa Nghiêm từ 7 giờ cho đến 8 giờ tối. We're making an announcement. They're reciting the Vajra Sutra here every night from 7 to 8:30 in Vietnamese. So if you wish to come here and recite, you're most welcome to join them. Actually, you can recite in English as well and Chinese as well. Quý vị có thể tới tụng tiếng Việt cũng được, tới tụng tiếng Tàu cũng được, okay? Tới tụng tiếng Anh cũng được. It's a good thing to do. It's a wonderful sutra. You just recite and you enjoy it. Cái kinh nó tuyệt vời. Quý vị cảm động, cảm nghe. Hay như sao? I used to when I was a shaman, lúc mà tôi ở chùa Long Beach ở với thầy hành trường, là buổi trưa, sau khi ăn trưa rồi, we had 45 minutes. Ăn trưa thì chúng tôi có được 45 phút. So I was walking around the Buddha Hall and reading the Flower of Golden Sutra. Tôi đi vậy, xong lấy kinh Hoa Nghiêm tiếng Việt ngồi đọc. And I was able to recite that set 3 times. Tôi đọc 3 lần. Đi bộ 4 ngày. I was there for 2 weeks, rồi là 2 năm. Tôi đọc cái bộ kinh Hoa Nghiêm 3 lần. And let me tell you, it is so pleasurable. Đọc thích dễ sợ. Thú vị lắm. Kinh hay, kinh tuyệt vời. The sutra is incredible. It takes a lot of lessons. It's my favorite sutra. Kinh tôi thích nhất. Okay. Yes. You mentioned about transferring merit and virtue to your creditors. You recommend ways of doing that? And I guess you could do like rebirth plaque or just at the end of practice. Yeah, that's what we do. Did you just specifically think of transferring the merit and virtue to your past creditors, or? Yeah, you can do that. You can do the transference here, and then you transfer afterwards. You transfer to your past creditors. Is there any other particular thing you recommend? Or What do you mean? Particular thing I recommend? Any other practice for transferring merit to your past creditors? What for? You just mentioned that to me this morning. What for? You mentioned that you just said it was a good thing to do or something I could do. What for? Well, it's part of my cultivation to, I don't know, I thought you just recommended that. If you're not clear about your question, I can't answer your question. Yeah. It's general, that is general. This is general. My question means, is there a particular thing that you need to transfer to? Today is Saturday, so you have to come back tomorrow. Of course, this is a general transfer. You can always go for the specific creditors as one. So if you identify those, you can transfer them as well. Okay, next transfer. Do you need to do the transfer today for the rebirth or not? Này có cần ngồi đứng không biết không? Hả? Cái này mình đâu có phải bố trí không? Mình không làm đâu. Okay, because I only responsible for the thing I promised, so we still need to do 2 more. Today and tomorrow. Mai còn làm ngày mai, ngày mai. Bà đi rồi, she's gone already, but we should accrue blessings on her behalf.
Ye all born in the land of Moses. Page 38, please. And 38.